có sự bắt đầu trước là tôi lập rồi các đi đây đó hắt vô là Tức là lấy xuống bên đây luôn. cái nào cũng được. Điểm đây là không, đúng không? Không là hai bên. Điểm Tăng cái đó là 8 rồi, bên đây là 8 rồi. Đây là tính rồi, rồi cắt. Rồi cắt đi. Nhấp cái rồi nhá, nhấp cái quát. Cái con này. Xịt vào. Nhấp, rồi. nhấc đây lại. Xuống, nhấp rồi lên. Không được. Rồi là kéo cho bằng làm gì ạ? Tạm đi. Xuống là được nhưng mà lên là chưa được. Đây làm lại hơn nữa. Đây cũng đấu xuống lấy cái là được thôi, cũng kéo. Để cho mình được lột cho nó lại. Và 8 cái này. Khi mà anh cắt xong anh để gần gần không anh quay đầu đụng vào là vênh xong bên và làm lại rồi cái nước kêu càng nhỏ càng tốt đây rồi Giờ như này rồi đây. Hơi khó thấy. được nhìn thấy cái xuống chút rồi lên rồi ra rồi vào đó đi đây đi đấy rồi có đứng cái tao lên là đứng lên là đứng chờ này đúng rồi Có cái không quên có cái ấy cắt những cái nhỏ đơn giản quan trọng là hướng anh cắt những cái tấm còn lớn này để cho tay tấm nhỏ thì em được chuyên gia phá mà em phá hơn mạnh hơn cả anh đây, anh yên tâm. Thậm chí là cái máy móc của anh này em chỉ sợ là em cứu nó nhiều quá rồi đến lúc nó hỏng không ép sửa được là kêu anh này chứ. nói thì anh bắt cái bóng điện vào đây cho lúc mình làm nó anh lên lúc mình làm nó để có bóng rồi nhấc bóng rồi đi ra ok ra cái đi Giặt gì thì đánh biết được chứ mình giặt nghiêng là không được đúng không? Được rồi đấy, ok rồi đấy, em ok rồi đấy. cho thông nữa lên cắt đi tấm to một giống ngang ấy nó nhiều người giống anh ấy được rồi ok nên đến hôm sau lại ở ra đây hút đá lại cho nó cho nó lên cắt cái phần này dẹp cho nó như này Cái cũng là 1m3, 1m2, 1m14 xong rồi cái tấm này, tấm PC này. Tấm đi hoặc là tấm. lúc nãy là mình biết lấy 1m03 khả năng ở đây Đúng rồi. không phải anh cắt ra để xe từ trước chứ đúng không? Xong rồi đưa ra. Chưa nào